bên dưới lớp áo giáp vàng lấp lánh là một vẻ đẹp mạnh mẽ, như rượu mạnh. Trên thảm đỏ lễ trao giải Mộc Lan, ánh mắt cô sắc bén như một vị tướng ra trận, những vết máu trên đầu gối cô trên cát còn quyến rũ hơn cả gen. Khí chất từ chối tham gia những tác phẩm truyền thể tục tĩu đã thu hút người xem. Tuyên bố ly hôn của cô trong sáng như một bài thuyết trình PowerPoint chuyên nghiệp, và những hình ảnh từ câu chuyện Minh Lan trong bài phát biểu tại Đại học Thanh Hoa phản ánh bản lĩnh của nhân vật vẻ đẹp thông minh này đã phá vỡ khuôn mẫu nữ thần được tạo ra hàng loạt. Tính cách chân thật của cô được tôi luyện qua vô số trải nghiệm trong cái nóng 40 độ, khiến sự điệu đà và dễ thương dường như chỉ là lớp kem phủ đã hết hạn. Triệu Lệ Dĩnh đứng trên sân khấu lễ trao giải Mộc Lan, chiếc váy vàng lấp lánh xẻ sâu đến tận bụng, khiến khán giả choáng ngợp. Nhưng tại sao đàn ông lại coi cô là người phụ nữ thép hơn là một nữ thần quyến rũ? Một cư dân mạng đã nhận xét ngắn gọn, vẻ đẹp của cô ấy đòi hỏi trí tuệ, những kẻ chỉ biết nhìn mà không biết trân trọng sẽ không đánh giá cao được. Đó là một lời nhận xét khắc nghiệt nhưng đúng sự thật. Nhớ lại khoảnh khắc vụng về của cô ấy khi ăn cơm rang một cách vội vã ở một góc trong đêm hội từ thiện bơ ra, hay sự bướng bỉnh của cô ấy trong Princess Asian khi bị kéo lê đến chảy máu đầu gối. Bạn có nghĩ rằng vẻ đẹp của người phụ nữ này không phải là loại vẻ đẹp khiến trái tim bạn rung động ngay lập tức, mà giống như một loại rượu mạnh bạn phải thưởng thức từ từ để cảm nhận được hương vị của nó? Vậy chính xác điều gì ở cô ấy đã